Xin chào mừng các bạn đến với Top 10 việc làm vô thưởng vô phạt nhất quả đất. Sẵn sàng cưới vào mặt chính mình chưa nào? Hôm nay, chúng ta sẽ lật tay những hành động mà ai cũng từng làm nhưng nghĩ lại thì... Thôi rồi, đúng là rảnh rỗi sinh nông nổi. Cùng cười sa láng và xem thử mình có bao nhiêu thành tích trong danh sách này nhé. Nào, ai là fan cung của việc cắm sạc điện thoại qua đêm điểm danh cái? Chắc hẳn nhiều bạn trong chúng ta có thói quen này, phải không? Cứ mới tới trước khi đi ngủ, chúng ta lại cầm sạc điện thoại và để nó qua đêm. Nhưng liệu bạn có biết rằng thói quen này có thể gây hại cho chiếc điện thoại yêu quý của bạn không? Đừng có chối nha, tôi biết thua mà. Chúng ta thường nghĩ rằng việc sạc qua đêm sẽ giúp điện thoại luôn đầy pin vào buổi sáng, nhưng thực tế không phải vậy đâu. Điện thoại kêu, tinh 100% pin rồi mà vẫn cầm sạc như kiểu trong cây bonsai cần tưới nước đều đặn vậy. Khi điện thoại đã đầy pin, nó sẽ ngừng sạc và sau đó lại sạc lại khi pin giảm xuống một chút. Quá trình này lặp đi lặp lại suốt đêm, gây ra sự căng thẳng không cần thiết cho pin. Tưởng cầm thêm pin nó thành pin siêu nhân hả? Không đâu bạn ơi. Thực tế, việc sạc qua đêm không làm cho pin của bạn mạnh mẽ hơn, mà ngược lại, nó có thể làm giảm tuổi thọ của pin. Không có đâu, chỉ có cái điện thoại nóng hổi như cục thần buổi sáng và cái hóa đơn tiền điện nhảy số vù vù thôi. Khi điện thoại sạc quá lâu, nó có thể bị nóng lên, và điều này không chỉ gây hại cho pin, mà còn có thể làm hỏng các linh kiện bên trong. Chưa kể còn hai pin điện thoại nữa chứ. Pin lithium-ion, loại pin phổ biến trong các thiết bị di động, có tuổi thọ giới hạn. Mỗi lần sạc và sạc pin đều làm giảm tuổi thọ của nó. Việc sạc qua đêm liên tục có thể làm giảm đáng kể tuổi thọ của pin, khiến bạn phải thấy pin sớm hơn dự kiến. Tóm lại là vừa tốn điện vừa tốn tiền, lại còn hai máy, vô nghĩa hết sức. Thay vì sạc qua đêm, hãy thử sạc điện thoại vào ban ngày khi bạn có thể theo dõi quá trình sạc. Điều này không chỉ giúp bảo vệ pin mà còn giúp bạn tiết kiệm điện năng và tiền bạc. Hãy chăm sóc chiếc điện thoại của bạn đúng cách để nó có thể phục vụ bạn lâu dài hơn. Bạn đã từng cãi nhau tay đôi với người lạ trên mạng chỉ để chứng tỏ mình đúng chưa? Đó là một trải nghiệm mà nhiều người trong chúng ta đã trải qua ít nhất một lần. Bạn ngồi trước màn hình, tay gõ phím nhanh như chớp, cố gắng đưa ra những lý lẽ sắc bén nhất để thuyết phục đối phương. Nhưng liệu có bao giờ bạn tự hỏi, liệu những cuộc tranh cãi này có thực sự mang lại kết quả gì không? Chúc mừng bạn đã gia nhập hội rảnh rỗi sinh nông nổi cấp độ Max Pro. Đúng vậy, bạn không phải là người duy nhất. Có hàng ngàn, thậm chí hàng triệu người ngoài kia cũng đang làm điều tương tự. Họ cũng đang dành hàng giờ đồng hồ để tranh luận về những chủ đề từ chính trị, thể thao, đến những vấn đề nhỏ nhặt nhất trong cuộc sống hàng ngày. Nhưng tại sao chúng ta lại làm điều này? Có phải vì chúng ta thực sự quan tâm đến việc thay đổi ý kiến của người khác, hay chỉ đơn giản là muốn chứng tỏ mình đúng? Cảm giác đó giống như bạn đang đấm vào cục bông gòn vậy, tức mà chẳng làm gì được. Bạn có thể cảm thấy mình đã thắng trong cuộc tranh luận, nhưng thực tế là bạn chỉ đang tiêu tốn năng lượng và thời gian của mình. Đối phương có thể không bao giờ thay đổi quan điểm của họ, bất kể bạn có đưa ra bao nhiêu lý lẽ hợp lý. Điều này có thể dẫn đến cảm giác thất vọng và bực bội, giống như bạn đang đấm vào một cục bông gòn mềm mại, không có sức phản kháng. Cứ như kiểu nước đổ lá khoai, nói mãi mà người ta vẫn khăng khăng ý kiến của họ. Bạn có thể cảm thấy mình đã đưa ra những cái lập luận không thể chối cãi, nhưng đối phương vẫn không thay đổi quan điểm. Điều này giống như việc bạn đang cố gắng thuyết phục một bức tường gạch, không có bất kỳ phản hồi nào. Nước đổ lá khoai, mọi nỗ lực của bạn dường như vô ích. Nhưng tại sao chúng ta vẫn tiếp tục làm điều này? Có phải vì chúng ta thực sự tin rằng mình có thể thay đổi ý kiến của người khác, hay chỉ đơn giản là chúng ta không muốn thừa nhận rằng mình có thể sai? Kết quả là vừa mất thời gian vừa bực mình, mà chẳng được tích sự gì. Cuối cùng bạn nhận ra rằng mình đã dành hàng giờ đồng hồ để tranh luận mà không đạt được bất kỳ kết quả nào. Thời gian quý báu của bạn đã bị lãng phí và bạn cảm thấy mệt mỏi, bực bội. Nhưng có lẽ điều quan trọng nhất là bạn đã học được một bài học quý giá. Đôi khi, việc giữ im lặng và không tham gia vào những cuộc tranh cãi vô nghĩa có thể là lựa chọn tốt hơn. Hãy dành thời gian và năng lượng của mình cho những điều thực sự quan trọng và có ý nghĩa trong cuộc sống. Các bộ các mẹ ơi, cảnh tượng này quen không nè? Dọn nhà sạch bồng kim kít như khách sạn 5 sao, mà chỉ 5 phút sau khi đám nhóc đổ bộ vào là nhà của Tần hoang như bãi chiến trường. Đồ chơi, bánh kẹo vương vãi khắp nơi, tiếng chí chóe sòm. Lúc đó chỉ muốn đồn thổ cho xong. Dọn nhà trước khi trẻ con đến chơi cũng giống như viết chữ lên mặt nước vậy công cốc. Chương 5. Lo lắng cho ngày mai. Nằm trần trọc thao thức vì deadline, cuộc họp hay đủ thứ chuyện có thể xảy ra vào ngày mai. Bạn có bao giờ cảm thấy như vậy không? Đêm dài, bạn nằm trên giường, mặt mở to, đầu óc quay cuồng với những suy nghĩ về những gì có thể xảy ra vào ngày mai. Có thể là một cuộc họp quan trọng,
một dự án cần hoàn thành, hay thậm chí là những lo lắng nhỏ nhất về cuộc sống hàng ngày. Những suy nghĩ này cứ lặp đi lặp lại trong đầu bạn, khiến bạn không thể nào chớp mắt được. Bạn cảm thấy như mình đang bị cuốn vào một vòng xoáy không có lối thoát, và điều này chỉ làm tăng thêm sự lo lắng của bạn. Xin chúc mừng, bạn đã chính thức trở thành thành viên của câu lạc bộ Hồi những người lờ xa. Đây là một câu lạc bộ không ai muốn tham gia, nhưng dường như ai cũng có lúc trở thành thành viên. Chúng ta lo lắng về tương lai, về những điều chưa xảy ra, và điều này khiến chúng ta mất đi niềm vui của hiện tại. Bạn có bao giờ tự hỏi tại sao chúng ta lại lo lắng nhiều như vậy không? Có lẽ là do chúng ta muốn kiểm soát mọi thứ, nhưng thực tế là có rất nhiều điều chúng ta không thể kiểm soát được. Và chính sự không chắc chắn này khiến chúng ta lo lắng. Lo lắng cũng giống như ngồi trên võng vậy á, cứ lắc lư qua lại mà chả đi đến đâu. Bạn có thể ngồi đó, lắc lư qua lại, nhưng cuối cùng bạn vẫn ở nguyên chỗ cũ. Lo lắng không giúp bạn giải quyết vấn đề, mà chỉ làm cho bạn cảm thấy mệt mỏi và căng thẳng hơn. Hãy thử nghĩ về những lần bạn lo lắng về một điều gì đó, và sau đó nhận ra rằng mọi thứ không tệ như bạn nghĩ. Lo lắng chỉ làm cho bạn mất đi thời gian và năng lượng quý báu mà bạn có thể dùng để làm những điều có ích hơn. Thay vì lo lắng vớ vẩn, hãy tận hưởng hiện tại đi. Cuộc sống là những khoảnh khắc hiện tại, và nếu bạn cứ mãi lo lắng về tương lai, bạn sẽ bỏ lỡ những điều tuyệt vời đang diễn ra xung quanh bạn. Hãy thử dành thời gian để làm những điều bạn yêu thích, như đọc sách, đi dạo trong công viên, hay đơn giản là ngồi thư giãn và ngắm nhìn thế giới xung quanh. Bạn sẽ thấy rằng khi bạn tập trung vào hiện tại, những lo lắng về tương lai sẽ dần tan biến. Vì dù có lo lắng đến mấy, thì ngày mai nó cũng đến thôi. Bạn không thể ngăn cản thời gian, và lo lắng cũng không thay đổi được điều gì. Thay vào đó, hãy chuẩn bị tốt nhất có thể cho ngày mai, và sau đó để mọi thứ diễn ra tự nhiên. Hãy nhớ rằng, mỗi ngày mới là một cơ hội để bạn bắt đầu lại, để bạn làm những điều tốt đẹp hơn. Hãy đón nhận ngày mai với một tâm trạng lạc quan và tự tin, và bạn sẽ thấy rằng mọi thứ sẽ trở nên dễ dàng hơn nhiều. Chương 6. Đi bộ mua pin xe máy. Tình huống do khóc do cười này chắc ai cũng gặp rồi nhỉ? Xe chết máy giữa đường vì hết pin, cuồng cuồng dắt bỏ tìm cửa hàng mua pin, và rồi phát hiện ra cửa hàng cách đó chỉ vài bước chân. Lúc đó chỉ muốn tự đấm vào đầu mình. Sao không đi bộ từ đầu cho rồi? Đúng vậy, tại sao lại không? Chắc tại lúc đó não tậm nghĩ rồi. Chương 7. Tìm câu trả lời hoàn hảo. Trên đời này có khối câu hỏi hóc búa làm ta xoắn não mà vẫn không ra kết quả. Ví dụ như, con gà có trước hay quả trứng có trước? Bạn có thể dành cả thanh xuân để tranh luận về vấn đề này mà vẫn không đi đến hồi kết. Cuối cùng thì sao? Chẳng ai thay đổi được ai, chỉ tỏ mất thời gian. Chương 8. Đồng ý điều khoản dịch vụ. Thật thà khai báo đi, có ai đọc hết cái điều khoản dịch vụ dài như sổ táo quân trước khi bấm đồng ý chưa? Chắc chắn là không rồi. Nó dài, nó rắc rối, nó toàn chủ nghĩa mà chắc chỉ có luật sư mới hiểu được. Nhưng ta vẫn cứ đồng ý nhiệt tình vì muốn dùng cái app đó ngay và luôn. Chương 9. Đuổi theo kẻ vượt đèn đỏ. Đang bồn bồn trên đường thì gặp ngay thanh niên vượt đèn đỏ. Tức ơi là tức, muốn xử đẹp tại chỗ. Nhưng bình tĩnh nào các bạn ơi, đuổi theo người ta chỉ tỏ thêm nguy hiểm. Mà có đuổi kịp thì người ta có nghe mình đâu. Thôi thì cứ để công an lo, mình cứ việc an toàn là trên hết. Chương 10. Gửi email cho chính mình. Cái này tôi hay làm nè, gửi email cho chính mình để nhắc nhở công việc, lưu lại ý tưởng hay ho. Nhưng rồi, quên bén mặt là mình đã gửi email. Kết quả là hộp thư đầy ắp email mà chẳng nhớ nổi mình đã viết gì trong đó. Chương 11. Cho thang máy xuống tầng 1. Đang ở tầng 2, muốn xuống tầng 1, thấy có thang máy nên đứng đợi. Đợi mãi mà thang máy vẫn chưa xuống. Trong khi đó, đi bộ xuống có vài giây là tối. Tại sao ta lại làm vậy nhỉ? Chắc tại lưỡi vận động quá rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hành trình khám phá những việc làm vô thường vô phạt này. Hy vọng video này giúp bạn giải trí và nhận ra rằng mình không phải là người duy nhất làm những điều ngớ ngẩn trên đời. Chia sẻ chiến tích của bạn ở phần bình luận bên dưới nhé. Biết đâu lại tìm được đồng bọn thì sao? Đừng quên like và subscribe để đón xem những video hài hước tiếp theo nha. Hẹn gặp lại các bạn.